Năm 20 tuổi cô gái này vô tình bị rơi vào hang sói. Đám thuộc hạ đang định ra tay với cô nhưng thủ lĩnh Ly lại nói rằng anh muốn cô gái này. Sau khi ném cô gái lên trên giường, Ly cởi đồ để lộ ra cơ bắp khỏe khoắn. Cô gái hoảng sợ cầu xin anh tha cho mình, dù phải trả bao nhiêu tiền cũng được. Nhưng một giây sau anh đã phủ chăn lên người cô, sau đó làm động tác chống đẩy. Một cái, hai cái rồi ba cái, mồ hôi đã sớm thấm đẫm khuôn mặt lạnh lùng của anh nhưng anh vẫn cố cắn răng tiếp tục. Trong lòng cô gái sớm đã trào dâng những rung động. Hóa ra Ly làm tất cả chuyện này vì muốn cứu cô gái này. Cô gái nhìn về phía tấm lịch hôm nay vừa đúng là ngày 14 tháng 7. Cô muốn nhớ kỹ ngày tháng đặc biệt này. Tên đàn em ở bên ngoài cửa sổ lúc này đã sớm có những ý nghĩ đen tối. Tất cả đều bị Ly dùng đôi tai nhạy cảm nghe hết. Sau đó Ly nhanh chóng xoay người bỏ đi. Những ngày tháng sau đó anh cũng dạy cô gái các cách phòng thân. Dần dần cô gái đã yêu người đàn ông tên Ly này. Nhưng không may Ly vì cứu cô mà đã thiệt mạng. Nhìn thấy con tàu phía xa phát nổ, cô không kiềm được lòng mà khóc nấc lên. Dường như trái tim cô đã khuyết đi một mảnh. 5 năm sau, trong lúc đi xem mắt, cô gái vô tình nhìn thấy một người đàn ông trông rất giống Ly. Một tay anh cầm ô, một tay cầm một bó hoa lưu ly vượt mưa vượt gió đi về phía cô. Cô gái kích động lập tức bỏ lại đối tượng xem mắt mà đuổi theo người đàn ông đó. Nhưng khi đuổi tới nơi, cô nhận ra cô đã nhầm người. Trong mắt cô ngập tràn sự thất vọng. Cô đã đợi anh tròn 5 năm rồi. Từ đầu đến cuối cô vẫn không tin anh đã chết. Cô gái này tên là Niệm Sơ, là một diễn viên trong đoàn kịch nói Hy Vị. Hôm đó trưởng đoàn nói muốn giao cho cô một nhiệm vụ. Hắn bảo cô phải mời một cô gái tên Lý Tiểu Nghiên tham gia diễn xuất. Bởi vì Lý Tiểu Nghiên vẫn luôn thất hẹn với đoàn, dẫn đến việc toàn bộ kịch được chuẩn bị đều phải tạm dừng. Còn Lý Tiểu Nghiên này cũng chính là người khiến cô suýt chút nữa mất mạng. Niệm Sơ đi đến nơi tổ chức hoạt động của Lý Tiểu Nghiên nhưng lại lần nữa bắt gặp người đàn ông giống Ly. Niệm Sơ hoảng loạn lao đi tìm anh giữa đám đông nhưng cô phát hiện người đàn ông đó đã biến mất trong chớp mắt. Niệm Sơ đành phải cúi mình mời Lý Tiểu Nghiên tham gia diễn xuất, thế nhưng cô ta lại coi Niệm Sơ là không khí. Trong lúc khẩn cấp, Niệm Sơ đành tự ý cầm mic lên tuyên bố chuyện Lý Tiểu Nghiên sẽ tham gia đoàn kịch nói. Sau đó cô lại tán thưởng cô ta một hồi. Điều này khiến cho Lý Tiểu Nghiên cưỡi hổ khó xuống. Cô không còn cách nào khác đành phải đồng ý. Trước khi đi, Lý Tiểu Nghiên còn gọi một tiếng Lệ Đằng. Một người đàn ông quay đầu lại. Niệm Sơ vừa nhìn đã nhận ra anh đó chính là người đã cứu cô năm đó. Trong lòng Niệm Sơ sớm đã loạn cào cào nhưng người đàn ông đó nói rằng cô đã nhận nhầm người. Chuyện này là sao đây? Rất xin lỗi, cô nhận nhầm người rồi. Anh không nhớ em sao? Lần sau cô uống ít rượu thôi nhé. Vì để chứng minh người đàn ông đứng trước mặt chính là Ly, mặc dù Niệm Sơ rất sợ nước nhưng vẫn lấy hết dũng khí nhảy tùm xuống hồ bơi. Đột nhiên Ly lao xuống dưới cứu cô. Quả nhiên là anh ấy, cô chắc chắn bản thân không nhận nhầm người. Niệm Sơ vui mừng khôn xiết, nhưng vừa lên bờ Niệm Sơ phát hiện người cứu cô vậy mà lại là người khác. Lúc này cô mới biết hóa ra tất cả đều là ảo giác của bản thân, còn Ly thì lại ở bên cạnh tươi cười nói chuyện với Lý Tiểu Nghiên. Niệm Sơ thất vọng nhìn về phía anh, ánh mắt của người đàn ông đó lộ rõ vẻ né tránh, không dám nhìn thẳng vào cô. Anh thật sự không phải là Ly đã cứu cô năm xưa sao? Niệm Sơ mang theo sự nghi ngờ mà rời đi. Nhìn thấy Niệm Sơ như người mất hồn ở trên đường, Lệ Đằng không nhẫn tâm mà gọi tên cô Nguyễn Niệm Sơ. Nghe anh gọi, trái tim Niệm Sơ như thiếu một nhịp, nhưng nhìn thấy Lý Tiểu Nghiên ngồi phía sau ghế, trái tim Niệm Sơ dường như đã nguội lạnh. Lý Tiểu Nghiên cười lạnh rồi châm biếm cô một hồi. Liều mạng như vậy mà vẫn không có ai đến đón. Người đàn ông muốn nói gì đó nhưng lại không thể nói ra. Nhìn bóng dáng hai người rời đi, Niệm Sơ chắc chắn anh đã không còn là Ly của năm đó. Ở trong xe, Lý Tiểu Nghiên chủ động ngồi ở ghế lái phụ của Lệ Đằng. Vậy liệu có một ngày anh cũng mời tôi ngồi ở ghế lái phụ chứ? Không có đâu. Vì sao chứ? Lúc làm việc không được nói chuyện riêng. Hiện Lệ Đằng đang mở một công ty bảo an. Nếu không phải công việc yêu cầu thì anh thậm chí còn không muốn nói nửa lời với Lý Tiểu Nghiên. Mặt khác, bạn thân của Niệm Sơ đoán rằng anh ta hoặc là chết đi sống lại hoặc là mất trí nhớ. Cùng lúc đó mẹ cũng đã sắp xếp cho cô đối tượng xem mắt. Niệm Sơ nhìn liếc qua tài liệu một cái, tên hiển thị là 0714, đây chính là ngày cô và Ly gặp nhau. Những ký ức của hai người thi nhau ùa về. Niệm Sơ đến địa điểm xem mắt vô cùng ngạc nhiên khi biết đối tượng xem mắt của cô lại chính là Lệ Đằng. Xin chào, tôi là Nguyễn Niệm Sơ. Niệm Sơ đi xem mắt vô tình phát hiện đối tượng xem mắt của mình lại chính là người đã hy sinh tính mạng để cứu cô khi cô mới 20 tuổi. Anh cũng chính là người đã đợi cô suốt 5 năm qua. Nhưng vào tối ngày hôm qua, người đàn ông lạnh lùng này đã khiến Niệm Sơ tin rằng anh và Ly không phải cùng một người. Dẫu biết là vậy nhưng cô không kìm được lòng mà nảy sinh hoài nghi. Niệm Sơ đi thẳng vào vấn đề hỏi anh đã từng nghe đến cái tên Ly bao giờ chưa? Nguyễn Niệm Sơ, hiện tại người xem mắt với cô là tôi tên Lệ Đằng. Đừng có mà nhắc đến người đàn ông khác trước mặt tôi. Thật kỳ lạ, người đàn ông này lại còn tự ghen với chính mình. Niệm Sơ lại đuổi theo dò hỏi anh rằng tên WeChat của anh là 0714, liệu con số này có ý nghĩa gì đối với anh không? Ngày hôm đó cũng chính là ngày Niệm Sơ và Ly gặp nhau lần đầu tiên. Lệ Đằng lại lạnh lùng nói với cô rằng Nguyễn tiểu thư, tôi không phải là vật thế thân cho bất kỳ ai. Nếu như tình cảm trước đó của cô không tốt đẹp, muốn dùng tôi để tìm kiếm bóng hình người khác thì tôi khuyên cô đừng nên đi xem mắt nữa. Lệ Đằng lạnh lùng vỗ vào ghế lái phụ rồi kêu cô ngồi ở đây. Niệm Sơ lại từ chối. Một giây sau, Lệ Đằng cưỡng ép ôm Niệm Sơ lên ghế phụ, đồng thời nói rằng tôi không có thói quen giao lưu qua gương với đối tượng xem mắt của mình. Đúng là cách đối xử quá khác biệt. Nghĩ đến thái độ của Lệ Đằng đối với Lý Tiểu Nghiên ngày hôm đó, quả thật hạn hán lời luôn. Vậy liệu có một ngày anh sẽ mời tôi ngồi lên ghế lái phụ của anh chứ? Không bao giờ. Nếu nói anh không phải là Ly thì có kẻ ngốc mới tin. Nghe nói giữa Lệ Đằng và Lý Tiểu Nghiên chỉ tồn tại mối quan hệ đồng nghiệp, Niệm Sơ rất mong chờ lần gặp tiếp theo với anh. Nhân lúc Lệ Đằng không chú ý, cô đã lén để lại hộp cơ sần ở trên xe. Sau này có thể lấy đó làm lý do để gặp lại anh.
Lệ Đằng nhìn thấy thì khẽ mỉm cười, anh rất hài lòng với chút tâm tư nhỏ của Niệm Sơ. Xuống xe Niệm Sơ hỏi Lệ Đằng có muốn nói với cô điều gì không. Kết quả anh lái xe bỏ đi luôn, thật là quá mất mặt rồi. Buổi tối Lệ Đằng lại gửi cho Niệm Sơ một tin nhắn kêu cô tới quán rượu ở địa chỉ anh đã gửi. Lệ Đằng nói anh muốn mang hộp cơ sần trả cô. Đúng là chiêu thức tán trai của bạn thân không bao giờ khiến chúng ta thất vọng, nhưng không ngờ Lý Tiểu Nghiên cũng dùng một chiêu thức tương tự. Trùng hợp quá, lần trước tôi có đánh rơi hộp phấn ở trên xe của anh, hôm nay vừa hay có thể gặp anh để lấy lại. Hóa ra 24 chiêu tán trai lại dễ bị đụng hàng thế, nhưng sự khác biệt trong cách đối xử của Lệ tổng cũng khác quá đi. Trước đó tôi chỉ nhận trọng trách bảo vệ cô, nên trước khi hợp tác lần nữa tôi nghĩ rằng chúng ta không cần thiết phải gặp mặt nhau. Không phải chứ? Nguyễn Niệm Sơ, sao cô cứ làm rơi rớt lung tung thế? Thiếu nữ văn nghệ vì muốn câu được chồng giàu mà cũng dùng mấy chiêu này sao? Cô hiểu nhầm rồi, là tôi đang theo đuổi Nguyễn Niệm Sơ. Hai người đi đến bờ biển. Niệm Sơ rất cảm kích chuyện vừa nãy nên muốn lấy thân báo đáp anh. Hay là chúng ta hãy thử đi. Cô không phải là muốn thử tôi liệu có phải người đó hay không sao? Hai người bốn mắt nhìn nhau, một bầu không khí ấm áp bao trùm lên không gian. Cô muốn thử sao? Vậy thì thử đi. Để chứng minh Lệ Đằng không phải là Ly năm đó bạn thân khuyên Niệm Sơ thử xem trên người anh có vết thương hay không. Niệm Sơ nghĩ năm đó trên bụng Ly có một vết thương, chính cô là người đã giúp anh xử lý vết thương đó. Vì vậy rất nhanh cô đã nghĩ ra một kế. Vì muốn làm rõ Lệ Đằng có phải là Ly người đã từng cứu cô năm đó không, Niệm Sơ sẵn sàng làm mọi chuyện. Niệm Sơ nhớ lại năm đó Ly bị thương nặng, trên người có một vết sẹo rất lớn, chính cô đã tự tay băng bó vết thương giúp anh. Bây giờ chỉ cần nhìn thấy vết sẹo đó trên người Lệ Đằng là có thể chứng minh tất cả. Anh bị thương rồi, hôm nay anh ngủ trên giường đi. Tôi ngủ trên giường sao? Vậy cô định ngủ cùng tôi à? Niệm Sơ đã lấy cớ rủ Lệ Đằng ra ngoài hẹn hò để có thể nhìn thấy vết sẹo trên người anh. Nhân lúc anh uống nước cô cố ý làm ướt hết quần áo của anh. Xin lỗi nha, để tôi lau cho anh. Nhân cơ hội này Niệm Sơ cởi áo của Lệ Đằng ra. Cuối cùng cô cũng đã nhìn thấy vết thương trên người anh. Quả nhiên anh chính là Ly. Vì sao anh phải cố che giấu thân phận chứ? Lệ Đằng bỗng nói lát nữa anh sẽ đưa Niệm Sơ tới một nơi. Anh muốn đưa tôi đi đâu? Đi tìm khách sạn. Hai chúng ta tới khách sạn làm gì chứ? Không phải cô muốn ngắm nhìn cơ thể tôi lắm sao? Đợi lát nữa tôi sẽ cởi ra cho cô từ từ ngắm. Niệm Sơ nghĩ ra đủ mọi cách thức để Lệ Đằng tự thừa nhận mình là Ly. Cô nhớ năm đó Ly từng dạy cô kỹ thuật bắn súng, vì vậy cô đã rủ Lệ Đằng cùng cô chơi trò chơi bắn súng. Lệ Đằng đã đoán được suy nghĩ của Niệm Sơ nên anh đã nói hôm nay anh quá mệt không bắn chuẩn được để từ chối. Niệm Sơ lại nói với anh rằng cô sẽ dạy anh. Lệ Đằng xoay người một cách điêu luyện, cảm giác quen thuộc năm xưa lại hiện lên rõ ràng. Từ phần trung tâm giơ thẳng ra, giữ hô hấp ổn định rồi kéo cò súng. Những quả bóng bay liên tục bị bắn vỡ. Ngắm cũng chuẩn lắm đó. Anh có phải là đang khen bản thân không? Còn lại một phát đạn cuối cùng để tôi xem Ly gì đó của cô đã dạy cô như thế nào. Kỹ thuật ngắm bắn hoàn mỹ khiến Niệm Sơ càng chắc chắn rằng người đàn ông này chính là Ly. Niệm Sơ bắt đầu hỏi những câu hỏi đầy hóc búa. Vì sao anh cứ không dám thừa nhận bản thân là Ly? Lệ Đằng do dự một hồi lâu rồi dẫn Niệm Sơ đến một bệnh viện tâm thần. Một người phụ nữ tên Hà Lệ Hoa đang nằm trên giường bệnh, mà người phụ nữ này lại chính là vợ của người anh em tốt của Lệ Đằng. Chồng cô đã mất mạng khi đang làm nhiệm vụ nên tâm thần của cô bất ổn. Bây giờ đến con gái mình cô cũng không nhận ra. Lệ Đằng không muốn Niệm Sơ trở thành một Hà Lệ Hoa thứ hai. Ai cũng biết rằng chỉ cần Niệm Sơ cười một cái là đến tính mạng của mình Lệ Đằng cũng sẽ giao cho cô. Nhưng bên ngoài anh vẫn phải tỏ ra ẩn nhẫn hơn bất kỳ ai. Lần này mục đích anh quay lại chính là để tìm lại đồng tiền xu của đoàn kịch Hy Vị mà năm xưa Niệm Sơ đã mang đi mất. Đợi đến khi tìm được đồng tiền xu kia thì anh sẽ rời đi. Nhưng ai mà ngờ được ngày hôm sau hai người họ đã hôn nhau rồi. Làm thế nào để nam thần chủ động hôn bạn chỉ trong một ngày? Cách đơn giản mà trực tiếp nhất chính là tạo ra những tiếp xúc cơ thể như có như không. Niệm Sơ nhờ Lệ Đằng dạy cô cách phòng ngự mấy tên yêu dâu xanh. Hai người đến một phòng tập. Lệ Đằng nhanh chóng ôm chầm lấy Niệm Sơ. Lần đầu tiên được tiếp xúc ở cự ly gần như vậy, Niệm Sơ căng thẳng đến mức trái tim đập rộn ràng như muốn bay ra ngoài. Ai mà có thể chống đỡ được điều này chứ? Học cho cẩn thận. Nếu gặp phải tình huống thế này, đầu tiên cô phải thật bình tĩnh. Hai cánh tay kéo xuống dưới, dùng sức, phần bụng dồn lực về phía sau. Nếu như động tác đủ nhanh thì cô có thể trốn thoát. Thử một lần đi. Cho dù Niệm Sơ dùng hết toàn bộ sức lực từ lúc cha sinh mẹ đẻ ra thì cũng không thể thoát khỏi vòng tay ấm áp kia. Một bầu không khí ấm áp dần dần bao trùm lên hai người. Lệ Đằng để Niệm Sơ ôm lấy anh. Ôm lấy tôi đi, anh muốn thị phạm cho cô một lần. Niệm Sơ nghĩ lại những lời mà bạn thân nói với mình. Khi hôn tuy đôi môi sẽ là nhân vật chính nhưng tay cũng không được để lung tung, nhất định phải vòng vào eo đối phương. Ai mà ngờ được cái ôm này đã khiến Lệ Đằng vốn điềm tĩnh nay lại không thể nào bình tĩnh được nữa. Tay cô đặt ở đâu đấy, còn chưa kịp để cho Niệm Sơ phản ứng lại, Lệ Đằng đã nhanh chóng thoát khỏi vòng tay cô. Nhanh như vậy sao? Quay lại đến lượt cô rồi. Lần này Niệm Sơ đã rút được kinh nghiệm, cô nhanh chóng thoát được vòng tay anh, nhưng bởi vì quán tính mà không cẩn thận bị trẹo chân ngã xuống đất. Vì để có thể cùng Lệ Đằng có thêm những bước tiến mới trong quan hệ của hai người, Niệm Sơ đã chậm chậm nhắm mắt lại. Lệ Đằng cố gắng kiềm chế nội tâm đang dao động của mình. Anh nhanh chóng nhấc người đứng dậy. Niệm Sơ hết sức ngượng ngùng, cô cố gắng tìm cách thay đổi chủ đề. Có phải anh muốn? Lệ Đằng cuối cùng cũng không thể nào kiềm chế nổi trái tim mình nữa. Anh điên cuồng mà áp môi mình lên môi cô. Đây chính là điều mà anh luôn muốn làm suốt 7 năm qua. Nhớ lại năm đó anh chỉ vô tình nhìn thấy dáng vẻ xinh đẹp thướt tha của cô mà phải tắm nước lạnh suốt cả một đêm. Nguyên do gì khiến người đàn ông yêu bạn sâu đậm có thể không đi tìm bạn suốt 7 năm dòng? 5 năm trước vì cứu Niệm Sơ mà Lệ Đằng suýt chút nữa bỏ mạng nơi biển lửa.
May mà cuối cùng vẫn nhặt được cái mạng về. Lúc đó anh bị suy nhược cơ bắp trầm trọng dẫn đến việc anh phải nằm liệt giường suốt 3 năm. Vì để sớm có thể gặp lại người mà anh tâm tâm niệm niệm, anh đã dùng thời gian 2 năm để hồi phục cơ thể. 2 năm sau anh đã cầm theo loài hoa lưu ly mà cô thích nhất, chuẩn bị đi tìm Niệm Sơ để tỏ tình. Ý nghĩa của loài hoa này là xin đừng quên tôi. Nhưng sau đó anh lại nhận được một cuộc điện thoại từ cấp dưới. Người đó nói với anh là tổ chức kia đã biết chuyện anh vẫn còn sống. Nếu như anh cố ý tiếp cận Niệm Sơ có thể khiến cô nguy hiểm đến tính mạng. Nhìn thấy người mình yêu đang ở gần ngay trước mắt nhưng anh lại chỉ có thể âm thầm quan sát. Lần thứ 2 đi tìm cô thì lại phát hiện cô đang đi xem mắt. Lòng anh đau như cắt nhưng chỉ cần cô hạnh phúc là anh mãn nguyện rồi. Anh nhanh chóng rời đi nhưng không ngờ cô lại đuổi theo. Trong cái khó lo cái khôn anh chạy trốn lên lan can tầng 2. Trong một lần làm việc vận mệnh đã an bài để hai người gặp lại nhau lần nữa. Nhìn thấy cô ngã xuống nước anh căng thẳng vô cùng nhưng ngoài mặt lại chỉ có thể giả vờ bình tĩnh phân phó cấp dưới cứu cô lên. Nhìn thấy ánh mắt đầy thất vọng của cô, Lệ Đằng cảm thấy chột dạ mà quay đầu đi. Vốn cho rằng hai người họ sẽ không bao giờ gặp lại nhưng ai ngờ con chip có ghi chi tiết giao dịch đã bị Niệm Sơ mang về theo mất rồi. Lệ Đằng đã cố ý dùng cách xem mắt để tiếp cận Niệm Sơ nhằm lấy lại con chip. Bên ngoài anh tỏ ra lạnh lùng nhưng thật ra anh rất hồi hộp và mong chờ. Đến rồi sao? Đại ca, làm gì có ai đến xem mắt sớm hơn cả tiếng đồng hồ chứ? Anh còn không quên chỉnh đốn lại quần áo rồi hít một hơi thật sâu. Anh muốn dùng trạng thái hoàn mỹ nhất để xuất hiện trước mắt Niệm Sơ. Về phía Niệm Sơ, sau khi Ly biến mất đã rất nhiều lần cô muốn kết thúc sinh mạng. Cô đi đến bờ biển lần đầu hai người gặp nhau, thầm cầu nguyện lần này có thể được Ly cứu lên một lần nữa, nhưng lúc nào cũng chỉ có bản thân cô xuất hiện. 3 năm qua trong những đêm khuya mộng mị cô đều nằm mơ một giấc mơ giống nhau. Cô không dám tin vào việc người đàn ông mà mình yêu sâu đậm đã chết. May mà ông trời không phụ lòng người tốt. Cuối cùng hai người yêu nhau say đắm cũng có thể gặp lại nhau. Nhưng không may là một cô gái tâm cơ thích Lệ Đằng từ nhỏ đột nhiên xuất hiện để kiếm chuyện, tìm mọi cách chia rẽ hai người. Niệm Sơ vắt chân lên cổ chạy. Tên lưu manh đằng sau đã đuổi kịp đến nơi. Hắn ta đã thèm khát có được cô từ lâu, dục vọng sục sôi, hắn định giở trò đồi bại với cô. May mà lúc này đã kịp thời xuất hiện, đá thẳng vào cái thằng mất dạy này. Dám động đến người yêu của nam chính à? Đúng là chưa nếm mùi chết chưa đổ lệ. Lệ Đằng tiếp tục chà đạp giày vò thằng ôn con mặt hạng liên tục. Tên lưu manh khóc lóc kêu ca, chúng ta là đồng đội vào sinh ra tử biết bao nhiêu năm thế mà lại không bằng một con đàn bà vừa mới quen có vài ngày sao? Niệm Sơ vốn định nhân cơ hội này chạy trốn. Đừng cử động. Dọc theo rìa núi có tổng cộng 8 vùng đặt bom mìn. Niệm Sơ sợ hãi không dám nhúc nhích. Lệ Đằng lấy hòn đá ở phía sau đặt xuống, bình thản ngồi bên cạnh. Định trốn nữa không? Niệm Sơ lúc này mới ý thức được mình bị chơi khăm. Lệ Đằng dần dần tiến sát lại. Giác quan thứ chủ nhật của Lệ Đằng mách bảo anh đang có Vasa đứng xa rình mò. Sao vậy xấu hổ à? Vừa nãy ai nói là người phụ nữ của tôi đứng yên? Chỉ có đi theo tôi mới có thể tiếp tục sống sót. Cô gái này nhìn thấy hành động thân mật của hai người tức đến nỗi định ra tay với Niệm Sơ. Cô ta muốn trừ khử người con gái mà Lệ Đằng hết mực cưng chiều này. Lệ Đằng một tay nhấc bổng Niệm Sơ lên vai. Mau bỏ tôi xuống đi. Toàn bộ khu rừng này đều là bom mìn cả đấy, bẫy săn bắn cũng không thiếu gì đâu, trên trời còn cả máy bay điều khiển từ xa giám sát 24/7 nữa. Cô nghĩ rằng dựa vào cô liệu có còn thở mà rời khỏi đây không? Vì muốn loại bỏ cái gai trong mắt, Vasa cố tình đem đồng tiền xu có ẩn chứa chi tiết giao dịch lén giấu vào chậu hoa Lệ Đằng tặng Niệm Sơ. Cô làm như vậy vì muốn vu oan giá họa cho Niệm Sơ. Tên lưu manh vì ôm hận nên đã thêm dầu vào lửa. Từ khi cô gái này xuất hiện, các giao dịch luôn xảy ra vấn đề, nhưng Lệ Đằng đã bảo vệ được Niệm Sơ. Vasa vẫn cố chấp với những chuyện đã xảy ra trong quá khứ, vì vậy cô đã lôi đồng tiền xu ra dẫn dụ Lệ Đằng, sau đó sai người lấy cớ phỏng vấn để gọi Niệm Sơ đến. Lệ Đằng đến điểm hẹn liền nhìn thấy Vasa đang óng ẹo trên sofa. Trong phòng trang trí ngập ngụa hoa hồng, Lệ Đằng lập tức chất vấn cô ta đồng tiền xu đang ở đâu, khai thật ra đi. Làm sao cô biết tiền xu đang ở đoàn kịch hả? Biết Niệm Sơ đã tới nơi, Vasa cố tình diễn vẻ tình cảm với Lệ Đằng, thậm chí cô còn cố ý nói anh tiếp cận Niệm Sơ chỉ vì đồng tiền xu đó. Mục đích của Vasa là muốn ly gián hai người bọn họ. Bản thân Niệm Sơ nhảy dựng lên đánh mắng Lệ Đằng một trận, nhưng hào quang nữ chính luôn vượt mặt mưu mô của nữ phụ. Lệ Đằng là người như thế nào Niệm Sơ tất nhiên tự khắc hiểu rõ mồn một. Chúng tôi nhất định sẽ không trúng kế đâu. Nhưng Vasa đâu dễ gì quay đầu hoàn lương như vậy. Lệ Đằng rất cảm kích sự tin tưởng của Niệm Sơ đối với anh, nhưng để đảm bảo sự an toàn cho cô, anh không hề nhắc đến chuyện về đồng xu dù chỉ một từ. Anh đáng sợ dằn mặt cô, chuyện tiền xu không liên quan đến em. Hai người xảy ra xích mích, chuyện tiền xu vẫn luôn khiến Niệm Sơ canh cánh trong lòng. Lúc này Vasa gửi đến một tin nhắn thoại hỏi cô có muốn biết Lệ Đằng và cô ta đã nói chuyện gì với nhau không. Vì để giải đáp những nghi hoặc trong đầu, Niệm Sơ không do dự đi đến địa điểm Vasa hẹn mình. Cô ta cố tình hẹn Niệm Sơ ở một ngọn hải đăng gần sát biển vì cô ta biết Niệm Sơ sợ nước và cô ta có ý đồ muốn hại chết cô ngay tại đây. Vasa không nói không rằng định ném Niệm Sơ cho cá ăn. Nam chính lại xuất hiện như một vị thần. Vasa lập tức nhảy luôn xuống biển. Khoan dừng lại khoảng chừng là 1 giây. Thì ra trước khi đến đây Niệm Sơ đã tự giữ lại cho mình đường lui. Cô gửi định vị địa điểm gặp mặt cho Lệ Đằng. Biết rằng sau khi tìm được tiền xu anh sẽ lập tức rời đi, cô hiểu bản thân mình không bằng một đồng xu nên đã đau lòng mà đề nghị chấm dứt tình cảm với anh. Trong lúc đang hát karaoke, cô không ngừng rơi lệ hoài niệm lại từng khoảnh khắc thắm thiết bên nhau. Trái tim của cô cứ như bị xé toạc. Lúc này Lệ Đằng cũng không biết phải đi đâu. Trên vai anh phải gánh vác biết bao nhiêu là sứ mệnh. Phi ưng đẹp trai cho anh xem bài đăng trên mạng xã hội của Niệm Sơ. Trên đó có viết 5 chữ rất rõ ràng: bye bye thì bye bye. Cái tiếp theo càng kỳ cục. Vì vậy Lệ Đằng đứng ngồi không yên, tức tốc lao đến quán karaoke.
Vừa tới nơi anh liền phát hiện Niệm Sơ đang say bét nhè nằm trên sofa. Anh dịu dàng vuốt ve khuôn mặt đang say giấc của bạn gái. Được Lệ Đằng và Niệm Sơ phát cho một bát cơm chó to trà bá phiêng ngậm đắng nuốt cay cười khổ. Niệm Sơ chất vấn bạn trai cũ có chuyện gì thì nói đi. Lệ Đằng lại chẳng nói chẳng rằng, anh bị em đá rồi thế nên chia tay đi. Bạn gái giận dỗi thì phải làm sao, tất nhiên là đè ra hôn cho vừa một cái vẫn ưng ngạnh thì hôn cho cái nữa. Hôm sau nhân lúc Niệm Sơ đơn côi lẻ bóng ra ngoài, Vasa đã thuê một tên biến thái đến giả làm tài xế taxi lừa cô đến một nơi vắng vẻ không người. Lúc này Niệm Sơ cũng phát hiện động thái kỳ lạ của tài xế. Anh đừng qua đây, bạn trai tôi đang ở gần đây đấy, anh đừng có làm càn. Mấy câu thoại này tôi nghe chán rồi. Cô cứ lớn tiếng kêu la thoải mái, đừng động vào tôi. Không ngờ tuyệt chiêu tự vệ Lệ Đằng dạy giờ đã có đất dụng võ. Phần eo dùng lực đẩy về phía sau, nếu như động tác dứt khoát thì em nhất định sẽ thoát thân. Trong lúc bản thân vẫn đang lo lắng cho an toàn của Niệm Sơ thì tài xế một bên thương tích đẩy mình. Lệ Đằng nhận được tin bạn gái vừa gặp nạn, anh chắc chắn đây lại là mưu kế của Vasa. Lệ Đằng giận đến mức đấm mạnh vào bàn, nhất định tôi sẽ không buông tha cho cô. Vì sự an toàn của Niệm Sơ, bản thân cô nằng nặc yêu cầu Lệ Đằng tới làm vệ sĩ cho cô. Thật ra bản thân Niệm Sơ cũng có ý đồ riêng, bởi vì cô đang tăm tia anh chàng phiêng đẹp trai làm việc cho Lệ Đằng. Thời tới cản không kịp, Lệ Đằng đến dựng lều đóng chốt ở trước cửa đoàn kịch. Tôi được Kiều tiểu thư đặc biệt mời đến bảo vệ em. Niệm Sơ yêu cầu trả hàng hoàn tiền. Lệ Đằng tung chiêu đẹp trai không bằng trai mặt. Nếu đã như vậy thì tôi đề nghị đổi người. Thật ngại quá, Nguyễn tiểu thư trong nửa tháng tới những nhân công khác đã kín lịch rồi. Hơn nữa đơn hàng của cô Kiều là order đột xuất nên chỉ còn tôi là rảnh mà thôi. Thì ra ông chủ của Vân Thái cũng đích thân tiếp nhận order cơ đấy. Trước yêu cầu của khách hàng thì mọi thành viên trong công ty đều có trách nhiệm phải thực hiện. Nếu cô muốn đơn phương hủy order thì chỉ cần trả 75 triệu tiền phí đơn đặt hàng. Anh là ăn cướp hay gì? Rất xin lỗi Nguyễn tiểu thư, tôi chỉ làm việc theo hợp đồng mà thôi. Niệm Sơ cũng hạn hán lời. Cô vì muốn chọc gậy bánh xe nên một lúc đã đi xem mắt những ba người đàn ông. Cô không hề biết rằng hành động này sẽ khiến cô hối hận một đời. Ai đời đi xem mắt lại dẫn theo bạn trai cũ bao giờ. Vì muốn chọc giận Lệ Đằng, Niệm Sơ một phát đi gặp tận 3 đối tượng xem mắt. Thời gian sau này hãy tin tưởng tuyệt đối, cảm tình của tôi với tiểu thư sẽ dần dần được hâm nóng. Nhưng cô lại dẫn theo một người đàn ông đến buổi xem mắt, cách làm như vậy đúng là rất độc đáo. Bắn ráp một chàng xong, anh chàng này lập tức đưa ra đề nghị đối phương bắt buộc phải yêu thích chó cưng của tôi. Lệ Đằng cũng không phải dạng vừa đâu. Anh âu yếm nhìn chú chó con truyền tải một thông điệp sống rằng cho dù tao không phải người nhưng mày đúng chuẩn là chó. Tứ căn con ơi. Đối tượng thứ hai xuất hiện. Lệ Đằng giả vờ tay bắt mặt mừng, sau đó thân thiện chăm chú nhìn anh ta. Anh chàng biết điều lập tức bỏ đi. Mục đích xem mắt là để chọc tức Lệ Đằng, ai dè lại bị gậy ông đập lưng ông. Chó cũng bị chọc cho chạy mất hút rồi. Lệ Đằng biết thừa muốn tán gái thì phải cưa đổ được hậu phương đã. Bố mẹ vợ tương lai mời anh lên nhà ăn cơm. Lệ Đằng ngoảnh đầu cợt nhả cười khỉnh một cái. Anh lúc này diễn vở chồng tốt rể hiền, đúng là bậc thầy giả chân trong làng tán gái. Anh thành công nịnh hót được bố mẹ vợ tương lai. Chuyện để con bận tâm vẫn còn đầy kia kìa. Ăn đi, bác gái cũng ăn đi ạ. Ăn nhiều vào. Đồ ăn mà bác trai nấu đúng là đỉnh của chót đó ạ, xuất sắc hơn cả đồ ở ngoài tiệm luôn. Niệm Sơ thì vẫn vì chuyện tiền xu mà không muốn để ý Lệ Đằng. Anh cứ như là con đỉa bám giết cô không buông. Đi làm hay tan làm đều có mặt đưa đón cô. Một hôm đoàn kịch xuất hiện một vị khách vô cùng đẹp trai. Người này là Trần Quốc Chí, giám đốc giám sát kỹ thuật mới, cũng là đàn anh cùng trường đại học của Niệm Sơ. Tuy đẹp trai nhưng rất giả chân. Anh thật ra cũng tới đây vì đồng tiền xu trong tay Niệm Sơ. Đối với tình địch không mời mà đến, Lệ tổng quyết bóp chết ý đồ của hắn ta ngay từ trong trứng nước. Đàn ông nổi máu hoạn thư cũng không vừa đâu nhé. Trời đánh tránh miếng ăn nhưng không ngăn được Lệ Đằng. Cảm ơn Lệ tổng đã chiếu cố đoàn kịch chúng tôi. Không cần khách sáo, chăm sóc đoàn kịch của Niệm Sơ là điều đương nhiên rồi. Chuyện này, không gian xung quanh lấp đầy mùi giấm chua. Thành viên trong đoàn kịch mặt được hết cả ra. Về đến nhà, Lệ Đằng muốn Niệm Sơ đừng tiếp tục ương bướng nữa. Niệm Sơ, em ngoan ngoãn chút được không? Anh không muốn em phải chịu bất kỳ tổn thương nào. Nhưng Niệm Sơ không chịu hiểu tấm lòng của Lệ Đằng. Cô đã chịu đựng đủ cái tình yêu không chút tin tưởng này rồi. Đôi bên giằng co rồi giải tán. Niệm Sơ cố ý tiếp xúc gần với đàn anh Quốc Chí vì muốn ép Lệ Đằng nói ra chuyện tiền xu. Điều này đã khiến máu hoạn thư của Lệ Đằng dồn thẳng lên não. Trên xe hai đôi mắt chạm nhau đầy sát khí. Lệ Đằng thẳng thừng khẳng định chủ quyền với nam tám mưu mô. Đi nhờ chút, anh rốt cuộc muốn gì đây hả? Nguyễn Niệm Sơ, em khiến anh nhớ nhung em nhiều năm như vậy, em đoán xem anh định làm gì? Đàn ông mà ghen thì đáng sợ tới cỡ nào? Hóa ra em định ngồi đây à? Niệm Sơ ngượng quá liền bỏ đi. Quốc Chí vừa ra ngoài mua nước về cho cô, Lệ Đằng liền cướp luôn chai nước về tay. Anh khát nước. Thua keo này tình địch bày keo khác. Em cảm ơn, anh muốn nghe. Đi tới ngoại ô, hai chàng trai ngầm truyền sấm sét cho nhau, không khí xung quanh ngập tràn mùi khói đạn. Phiêng lo lắng chỉ sợ châu bò đánh nhau rồi muỗi chết. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, nghĩ là làm Phiêng liền chuồn đi. Căn phòng giờ chỉ còn lại hai người. Học ăn học nói, học đâu cái thói lăm le vợ ông. Đêm nay cậu đừng mong rời khỏi căn phòng này nửa bước. Nguyễn Niệm Sơ là người phụ nữ của tôi, nhưng biết phải làm sao đây, càng ngày tôi lại càng hứng thú với tiểu sư muội rồi. Lệ Đằng biết chắc cái tên này không có động cơ tốt đẹp gì cho cam. Anh đinh ninh chắc nịch Quốc Chí đến là vì chuyện con chip, nhân danh mặt trăng trừ gian diệt tình địch. Lệ Đằng lúc nào cũng âm thầm đứng sau bảo vệ Niệm Sơ. Quốc Chí viện cớ muốn tạo hình nhân vật trong vở kịch, mời Niệm Sơ đến cổ trấn đúc gốm để cảm nhận hoàn cảnh của nữ chính. Nhân lúc ấy Quốc Chí cũng thăm dò Niệm Sơ vị trí của đồng tiền xu. Lệ Đằng xuất hiện cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người.
Cao thủ không bằng tranh thủ, anh chớp thời cơ ôm ấp nữ chính. Lệ tổng chắc sát gái lắm, không biết đã dạy bao nhiêu cô đúc gốm rồi. Em là người đầu tiên. Hay lắm anh Giai liêm sỉ còn đúng một tí. Lệ Đằng giờ đã biết tổng sự giả chân của tình địch nên đã cố ý lấy một đồng xu ra thăm dò. Quốc Chí quả nhiên lộ ra cái đuôi hồ ly của mình. Và Sa biết Quốc Chí làm ăn chẳng đâu vào đâu, lập tức cử sát thủ đến cướp mạng Niệm Sơ. Nhân lúc Niệm Sơ về khách sạn, sát thủ nấp sau bịt miệng cô lại. Lệ Đằng về khách sạn gọi cửa cả ngày vẫn không thấy có động thái gì. Giác quan chủ nhật hiển linh, anh lập tức tung một cước khiến cửa mở tung ra. Sát thủ lấy Niệm Sơ để uy hiếp Lệ Đằng. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, anh liếc mắt đưa tình một chút với cô. Niệm Sơ nảy số cầm bút trên bàn đâm thẳng vào tay hắn ta. Nhân lúc hỗn loạn, Lệ Đằng ngầu lòi hạ nốc ván sát thủ. Và Sa chơi xấu dùng nỏ nhắm về phía Niệm Sơ. Một pha xoay người dừng khoảng chừng là 5 giây đến từ vị trí Lệ Đằng. Vệ sĩ rất đúng thời điểm chạy đến, quân địch lập tức rút lui, trước khi đi không quên để nhờ vào túi Niệm Sơ chip định vị. Sau lần này, Lệ Đằng quyết định nói với Niệm Sơ về con chip được gắn trên đồng xu. Anh đưa cô đến một nơi hoang vu bằng xế hộp sang chảnh của mình, sau đó nới lỏng cà vạt một chút. Anh đừng có mà làm trò sằng bậy, anh dám to gan là em hét lên đấy. Em hét đi, dù gì thì nơi khỉ ho có gáy này cũng không có ai. Anh dùng cà vạt bịt mắt Niệm Sơ lại, bởi vì sắp tới cô sẽ được đưa đến một nơi thần bí. Thoát cái, Lệ Đằng đã dẫn Niệm Sơ đến một biển hoa tím mộng mơ. Đồ quỷ sứ thính dữ vậy, ai mà không lọt hố. Lệ Đằng cúi xuống hái tặng cô một bó hoa để nói về đồng xu có gắn con chip chứa dữ liệu giao dịch của tập đoàn. Nếu không nói rõ với cô chỉ sợ cô sẽ gặp nguy hiểm. Bày đặt thật ra là cũng muốn tỉnh táo chứ gì. Hai anh chị cuối cùng cũng giảng hòa. Chúng ta thử một lần xem sao. Vậy từ nay về sau em chính là người của Lệ Đằng rồi. Giữa biển hoa đúng là thích hợp để phát cơm chó ha. Hai anh chị ở với nhau đến tận tối mới chịu về. Lúc này từ đâu ra xuất hiện một đám bóng đèn hung hãn. Lệ Đằng âm thầm đưa chìa khóa xe cho bạn gái. Tâm linh tương thông, Niệm Sơ chạy đi tìm người đến giúp, nhưng không may lại bị một tên đầu gấu giữ lại. Cô kịch liệt phản công, quyết không để bị bắt. Rồi cô lấy bình xịt hơi cay ra phòng vệ. Cứng lắm chị gái. Nhưng xe đúng lúc này lại chết máy, điện thoại cũng bị mất sóng. Bên này Lệ Đằng một trọi ba thi triển tuyệt chiêu hào quang nam chính. Anh lao đến hạ gục một tên tép diêu rồi thành công cướp được gậy sắt của hắn. Vẫn còn hai tên kỹ thuật gà mờ nữa. Cẩn thận tao nha mày. Lệ Đằng dùng vũ khí quất thẳng vào người hắn. Tên sát thủ ban sáng vẫn khoanh tay đứng nhìn. Thấy cấp dưới ngã xuống như ngả dạ, hắn mới rút dao đâm về phía Lệ Đằng. Lúc này sức lực của anh đã suy yếu nên đã bị sát thủ đâm cho một nhát. May mà Niệm Sơ kịp thời xuất hiện như một vị thần. Cô dùng vũ khí mà bạn trai tặng mình đánh chết cha thằng sát thủ. Niệm Sơ tặng cho thằng ôn con ít khí cay. Không nên thiên vị đám tép diêu kia, cháu nào cũng có phần. Đừng xịt. Không xịt cũng được, nhưng các người phải nói cho tôi biết sao các người tìm được đến đây. Trong túi cô có thiết bị định vị. Lệ Đằng nhìn thấy hành động cà trớn của Niệm Sơ liền cảm thán không hổ danh là người phụ nữ của anh. Anh cũng muốn được xịt một ít à. Sau đó Niệm Sơ vội chạy đến xem vết thương cho bạn trai. Để em kiểm tra. Em vội vàng thế về nhà từ từ rồi xem. Ông trời đúng là có mắt, tặng ngay cho anh chị một cơn mưa. Hai người đến trú mưa ở một hang động. Tình trạng của Lệ Đằng ngày càng trầm trọng. Niệm Sơ vội dùng thân mình để sưởi ấm cho anh. Trong cái rủi có cái may, thời đến cản không kịp. Đừng như vậy em, như này anh không khống chế nổi đâu. Nhưng mà đêm xuống sẽ rất lạnh, anh chịu được chứ? Chịu được hay không anh cũng muốn thử xem sao. Đúng người sai thời điểm rồi. Lệ Đằng suy nhược dần ngất lịm đi. May mà có người yêu ở bên cạnh. Được hôn trán ân cần thế này, vết thương có sâu cũng tự biết mà liền. Lệ Đằng vừa tỉnh lại, việc làm đầu tiên chính là tán gái. Nhưng chiều nay Niệm Sơ còn có một buổi diễn quan trọng. Lệ Đằng ngồi trên xe về đoàn kịch cùng cô vẫn không quên cái thói cợt nhả. Để Niệm Sơ yên tâm biểu diễn, Lệ Đằng lẳng lặng đến hậu trường. Đừng lên tiếng. Vừa được xem phim vừa được phát cơm chó nhất bạn. Anh em học tập kỹ thuật đi nhé. Lệ Đằng mặc dù bị thương nặng nhưng vẫn lẳng lặng đến hậu trường cổ vũ bạn gái để cô yên tâm biểu diễn. Đừng nói gì cả. Anh không có thẻ nhân viên sao vào được vậy? Không có nơi nào là anh không vào được cả. Anh định làm gì? Nào để em tự kiểm nghiệm xem sức khỏe bạn trai em cứng đến thế nào. Em phải biểu diễn rồi. Trước khi đi, Lệ Đằng không quên căn dặn em lên sân khấu diễn thật tốt nhé. Bạn gái vừa rời đi anh liền lộ ra vẻ đau đớn. Vết thương như đang muốn nứt ra rồi, nhưng Lệ Đằng vẫn nghiến răng chịu đựng 3 tiếng đồng hồ đợi bạn gái kết thúc buổi diễn. Anh không thể cầm cự nổi nữa mà ngất sấp mặt. May mà không ảnh hưởng đến tính mạng. Mấy hôm sau Niệm Sơ đặc biệt nấu canh gà đem đến tẩm bổ cho người yêu. Vết thương của anh hồi phục thế nào rồi? Chẳng thế nào cả, em không ở đây vết thương không khỏi nổi ấy. Em đến anh liền hồi phục 200% công lực luôn. Để em xem vết thương của anh. Em định làm gì, vừa mới vào phòng đã định lột đồ người ta à? Đừng có cà trớn, anh không sao chứ? Nhìn thấy vết dao đâm trên bụng anh, Niệm Sơ hết sức lo lắng nhưng Lệ Đằng coi đây là chuyện nhỏ. Anh hỏi cô kiểm tra sức khỏe đã được thông qua chưa? Đương nhiên là chưa, nhưng anh lại không cẩn thận khiến canh đổ lên người bạn gái. Đang chuẩn bị giao lưu thì lại bị Phi Ưng ngáng đường. Phi Ưng mơ hồ cảm nhận được luồng âm khí đang bủa vây xung quanh mình. Anh vừa dè dặt báo cáo công việc vừa lo lắng cho tính mạng của bản thân. Người ám sát Lệ Đằng tên là Đoàn Khôn được tổ chức Đạt Nở phái đến. Niệm Sơ hiểu rõ Lệ Đằng là anh chàng lòng lăng dạ sói nên viện cớ về nhà thay đồ. Ê, cho tôi đi nhờ xe cậu đi, không cùng đường. Lệ Đằng làm sao mà dễ dàng bỏ qua cho con mồi đã đợi 5 năm trời. Em phải về nhà thay quần áo. Thế thì thay ở đây đi. Niệm Sơ đến phòng tắm nhà anh không ngờ lại không hề có cửa. Phòng này không có cửa à? Cần thiết sao? Đối mặt với sự chai mặt của Lệ Đằng, Niệm Sơ cũng cạn lời. Bài kiểm tra xem anh có phải là quân tử không chính thức bắt đầu, không được nhìn trộm.
Kính mời chính nhân quân tử Lệ Đằng ra khỏi ống kính. Anh ra ngoài rót rượu. Có còn liêm sỉ nữa đâu, quân tử gì tầm này nữa. Nốc một hớp rượu là thấy mùi bà khét lẹt liền. Dây trước Lệ Đằng vẫn bốc phét rằng muốn giúp Niệm Sơ xế tóc, dây sau liền lộ ngay bộ mặt giả chân. Một luồng khí nóng bao trùm lấy hai người. Lệ Đằng, đừng nói chuyện, ở hiền thì sẽ gặp nam 8 giờ hơi cám lợn. Tên này bắt người mình yêu mặc váy cưới rồi trói chặt cô lại, thậm chí còn đặt bom hẹn giờ ở trên ghế cô ngồi, mục đích chỉ vì muốn báo thù kẻ đã cướp mất trái tim Niệm Sơ. Thì ra ngay từ năm 10 tuổi hắn đã yêu thầm Niệm Sơ. Từ nhỏ Thác Lý đã bị bố ruột ném đến băng đảng để tự sinh tự diệt. Thế giới của hắn vốn bao trùm bởi một màu đen tối, mãi cho tới khi cô gái tên Niệm Sơ xuất hiện cuộc đời hắn mới thay đổi. Hôm đó Niệm Sơ đang nỗ lực chạy trốn, Thác Lý bỗng từ đâu xuất hiện nói nếu cô cứ theo kế hoạch của cô thì kiểu gì cũng bị tóm lại. Anh nói không sai, nếu lúc đó nấp sau xe tải có lẽ bây giờ cô đã bị bắt lại rồi. May mà Thác Lý kịp thời xuất hiện cứu cô một mạng. Lúc này cử chỉ thân mật của Niệm Sơ đã vô tình khiến cậu bé động lòng. Từ đó Thác Lý đã yêu thầm người con gái ấy, nhưng không ngờ Lệ Đằng cũng đem lòng ái mộ cô. Quan trọng nhất chính là Niệm Sơ cũng nảy sinh tình cảm với Lệ Đằng. Nhiều năm sau vì chuyện đồng xu mà Lệ Đằng đã phá giao dịch của cậu, hại Thác Lý thành tướng mất quân. Thế là dẫn đến tình cảnh biến thái này. Hắn uy hiếp Lệ Đằng muốn cứu Niệm Sơ thì phải giết chết ba anh em. Anh xin Thác Lý buông tha cho bọn họ, anh sẽ giao cho hắn đồng xu và tính mạng của mình, nhưng Thác Lý kiên quyết không chịu thỏa hiệp. Rất nhanh quân địch quân ta nổ ra cuộc đại chiến. Niệm Sơ lúc này nước mắt đầm đìa, lệ đổ như mưa, nhưng phản ứng của tên biến thái này cứ như thằng nghiện. Hắn dùng khăn lau nước mắt còn đọng trên mặt cô rồi đưa lên hít hà. Bỗng nhiên Lệ Đằng xuất hiện tại hiện trường như một vị thần. Thì ra Lệ Đằng trong camera giám sát là do Phi Ưng đóng giả. Ngay từ đầu hai người họ đã hoán đổi thân phận với nhau. Dám đối đầu với anh Phi Ưng đẹp trai sao? Uống thuốc dùng đi. Bố thằng ớt ơ. Phát hiện mình bị lừa, cha nội não tàn kia thẹn quá hóa giận. Nhân lúc Lệ Đằng cởi trói cho Niệm Sơ, tiểu nhân bỉ ổi đã đánh lén anh. Hai người lao vào đánh nhau, hắn ép chặt Lệ Đằng vào tường. Niệm Sơ hét lên ngăn cản cuộc ẩu đả. Cứ tiếp tục sẽ choảng nhau suốt đầu mẻ chán mất. Nhưng tên tép diêu này tuổi gì với Lệ Đằng, anh dứt khoát tung một cước. Thác Lý lập tức bái bai tương lai. Bom hẹn giờ chỉ còn 2 phút đếm ngược. Sau đây là tiết mục tâm sự tuổi hồng. Chúng ta có duyên gặp gỡ đã là một điều may mắn. Chỉ cần em cười đến cả sinh mạng anh cũng cho em. Tiếp đây anh quyết phải chiến đấu vì cả hai chúng ta. Đúng vào thời khắc quyết định, Lệ Đằng thành công gỡ được bom. Giờ là lúc ném nó đi. Nhưng khoan, dừng khoảng chừng là 5 giây. Cho hỏi đỡ kiểu thần sầu này sẽ tránh được nổ banh xác cả nút hả? Cũng may bom là hàng pha kè nên không phát nổ. Lệ Đằng, đừng nói gì cả. Không biết có học qua trường lớp gì không mà tán gái đỉnh đấy. Hôm sau Lệ Đằng chuẩn bị bữa sáng tình yêu cho Niệm Sơ, sau đó dịu dàng đánh thức cô dậy. Niệm Niệm mau dậy thôi. Niệm Sơ giả vờ như tôi bị điếc, tôi không nghe thấy gì. Nguyễn Niệm Sơ, bây giờ anh cho em hai sự lựa chọn. Một là em tự động dậy sau đó ăn sáng cùng anh, hai là bây giờ anh sẽ lên giường ngủ cùng em. Nghe đến đây Niệm Sơ vội vàng bật dậy, ai oán nói trên đời này sao lại có loại người lưu manh như anh chứ, trước mặt em cần gì liêm sỉ. Niệm Sơ vờ lấy cái gối chuẩn bị múc cho anh một trận lại bị Lệ Đằng đè xuống giường. Cuối cùng anh cũng đợi được em rồi. Niệm Sơ nhìn bóng lưng bạn trai đang nấu cơm cho mình liền nghĩ yêu được Lệ Đằng đúng là hạnh phúc vô đối. Lệ Đằng không quên thưởng cho bạn gái một cái hôn bất ngờ. Vì để danh chính ngôn thuận hẹn hò cùng Niệm Sơ, hơn nữa là vì để bảo vệ chu toàn cho cô, Lệ Đằng nhanh như chớp đến nhà mẹ đẻ cô dạm ngõ. Bố mẹ vợ rất ưng ý người con rể này. Cả hai vị phụ huynh đều giục con gái mau chóng kết hôn với anh. Niệm Sơ hết sức thẳng thốt, tàu lượn siêu tốc hay gì. Lệ Đằng kéo Niệm Sơ vào phòng tâm sự mỏng, sau đó mặt dày ép cưới. Không đặt cưới hỏi làm tiền đề mà cứ yêu đương thì chỉ có đều cáng. Em lừa anh ngủ cùng em rồi chẳng lẽ không nghĩ đến chuyện kết hôn với anh sao? Thấy vẻ mặt do dự không quyết của Niệm Sơ, Lệ Đằng quyết định sử dụng tuyệt chiêu hôn hít để thuyết phục bạn gái. Mẹ vợ đem hoa quả vào, tình cờ biến thành cái bóng đèn, gọt hơi to rồi thì phải. Không khí trở nên ngại ngùng, hai người chỉ biết khóc tiếng mán. Mặc dù đã có sự ưng thuận từ bố mẹ nhưng lễ nghi không thể thiếu bước nào. Lệ Đằng phái người đi đón Niệm Sơ đến chỗ mình. Bậc thầy tán gái đã chuẩn bị một tiết mục lãng mạn cho người yêu. Lệ Đằng muốn anh em tốt của anh làm chứng cho tình yêu của hai người. Anh cầm bật lửa đang sáng trên tay nghiêm túc quỳ xuống cầu hôn. Xến sẩm quá đi mất thôi, ôi giời ơi. Nguyễn Niệm Sơ, em đồng ý lấy anh không? Niệm Sơ không do dự gật đầu đồng ý. Hai người cuối cùng cũng có thể sống những ngày hạnh phúc vui vẻ rồi. Niệm Sơ đặt ra một câu hỏi hết sức hóc búa. Anh thích em ở điểm gì? Lệ Đằng cao tay hỏi ngược lại cô thích anh ở điểm gì? Niệm Sơ ngập ngừng một lúc mới trả lời đẹp trai chân dài 6 múi đủ để chơi trong 10 năm. Thật ra cũng giống như các anh em khác, Lệ Đằng cũng không biết anh thích bạn gái ở điểm gì, chỉ biết là không rõ từ khi nào tình cảm càng lúc càng lún sâu. Một tuần sau chính là hôn lễ của hai người, nhưng một vị khách thanh lịch nào đó đang định chọc gậy bánh xe. Hắn ta chính là Thác Lý, là con trai của Đại N, cũng là người ở doanh trại 5 năm trước đã yêu thầm Niệm Sơ. Thần thái bá đạo hay không không quan trọng là important. Hình ảnh này không phải quảng cáo, vui lòng không bỏ qua. Mắt lạnh sảng khoái như côn gát. Lệ Đằng thắt cà vạt chỉnh tề, phong thái tổng tài chất như nước cất. Tất cả dẹp hết ra, đây là sàn catwalk của một mình anh. Hôm nay là ngày tổ chức hôn lễ của Lệ Đằng và Niệm Sơ, cũng là ngày hai người lần đầu gặp nhau. Nhớ lại 5 năm trước một chút, Niệm Sơ vô tình rơi vào hang cọp, nhờ có chiêu chống đẩy phủ đầu đồng bọn Lệ Đằng mới thành công bảo toàn được sự an toàn của cô. Từ đó cuộc đời anh được ánh sáng của Đảng soi sáng, chỉ cần đổi được nụ cười của mỹ nhân anh hùng nguyện trao cả tính mạng. Trong một tai nạn kinh hoàng, Lệ Đằng vì cứu Niệm Sơ mà bị trọng thương.
Anh phải nằm liệt trên giường bệnh suốt 3 năm trời, sau đó lại mất 2 năm để hồi phục. Khoảng thời gian đó ước muốn gặp lại Niệm Sơ trở thành niềm tin trong anh. Dòng dã 5 năm chờ đợi em, 5 năm trời nhớ nhung em tha thiết, cuối cùng cũng đợi được ngày cưới em làm vợ. Lệ Đằng dẫn theo đội quân hùng hậu đến đoàn kịch đón Niệm Sơ. Em trong bộ váy cưới màu trắng luôn là em đẹp nhất. Lệ Đằng nắm lấy tay Niệm Sơ chạy trốn khỏi đoàn kịch. Hai người cưỡi trên con xe mô tô bắt đầu xến sẩm cưa cầm nhau. Cảm ơn em đã trở thành ngọn hải đăng trong đêm tối lạnh lẽo, được em yêu là may mắn ba kiếp của anh. Thoát cái hai người đã đến lễ đường. Trước sự reo hò của mọi người, hai người trao cho nhau nụ hôn thắm thiết. Sau khi kết hôn, hai người trải qua một cuộc sống êm đềm hạnh phúc, cùng nhau sinh ra một cặp long phụng. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo.